Bác Hải ơi, nghe bệnh nhân hỏi nhiều về bệnh loãng xương, vậy cái bệnh loãng xương là bệnh gì vậy bác Hải? Loãng xương là cái tình trạng cái xương nó bị giảm về khối lượng, rồi cái chất lượng nó cũng giảm, nó làm cho xương nó xốp ra, nó giòn, nó rất là dễ gãy, thì đó gọi là loãng xương Ngọc Quyên. Bệnh loãng xương này là hiện nay trên thế giới nhiều lắm Ngọc Quyên, nó lại hay gặp ở phụ nữ nhiều hơn là nam. Ngọc Quyên biết làm sao, người ta tính trung bình ở trên thế giới cứ 3 giây thì có một người bị gãy xương do Bị cái loãng nguyên nhân là xương. loãng xương. Đúng rồi Ngọc Quyên. Dạ. Và khi mà người ta bị gãy xương thường là nó gãy xương ở cổ xương đùi, rồi gãy xương ở cổ, ở cẳng tay này gọi là gãy botocon, rồi hoặc là gãy xẹp đốt sống. Dạ. Cho nên là nó để lại cái hậu quả rất là nặng nề. Và khi mà những cái người nào mà bị gãy cổ xương đùi thì thường là một năm sau thì cái tỷ lệ tử vong nó lên tới 20% là Ngọc Quyên. Dạ. Thì đó là cái bệnh loãng xương là nó như vậy đó Ngọc Quyên. Dạ. Xương người mình thì các giai đoạn để phát triển nó có bao nhiêu giai đoạn à? Xương người mình thì thường là nó có 3 giai đoạn. Cái giai đoạn phát triển, rồi cái giai đoạn trưởng thành và cái giai đoạn bị hủy xương đi. Thì Ngọc Quyên biết là cái quá trình tạo xương trong cái xương của mình nó có hai cái nhóm tế bào. Một là cái nhóm tạo cốt bào, tức là nó tạo ra tế bào xương đó. Rồi một cái nhóm thì hủy cốt bào, tức là nó tiêu hủy cái tế bào xương đi. Thì trong cái giai đoạn đầu, từ lúc mà còn là phôi thai cho tới khoảng năm 18 20 tuổi đó, thì cái tỷ lệ mà tạo cốt bào nó nhiều hơn là hủy cốt bào. Cho nên là cái giai đoạn đó là cái giai đoạn phát triển của xương. Đúng rồi. Rồi từ khoảng 20 cho tới 50 thì cái giai đoạn đó thì cái giai đoạn nó đứng rồi, nó không còn phát triển về xương nữa. Tức là cái tế bào tạo cốt bào với hủy cốt bào nó ngang bằng với nhau. Người ta gọi đó là cái giai đoạn mà xương nó ổn định, nó không phát triển được. Rồi từ khoảng 50 tuổi trở lên, đặc biệt là phụ nữ, thì tới cái giai đoạn mà mãn kinh thì cái hủy cốt bào nó lại chiếm ưu thế hơn là tạo cốt bào. Cho nên là một cái thì nó tiêu hủy đi nhiều hơn là cái sinh ra. Các cái xương nó mất cái cấu trúc đặc của xương đi, rồi nó làm cho xương nó xốp ra, nó giòn, nó dễ gãy. Thì đó là cái giai đoạn của một cái xương trong vòng một đời người nó như vậy Ngọc Quyên. Giai đoạn 50 dễ bị loãng xương nhất. Đúng rồi, 50 tuổi trở lên. Và phụ nữ thì hay bị nhiều hơn là nam Ngọc Quyên. Dạ. Dạ. Các yếu tố mà ảnh hưởng đến cái quá trình loãng xương là nó xảy ra như thế nào ạ? Các cái yếu tố mà ảnh hưởng tới cái quá trình loãng xương đó, thì thứ nhất là tuổi tác. Tuổi càng già thì giống như là cái quá trình mà xương nó bị thoái hóa đó Ngọc Quyên. Khi mà tuổi mà càng cao đó, thì nó là một cái yếu tố làm cho cái hiện tượng mà loãng xương nó xảy ra. Giống như là một cái người mà bị già cỗi đi đó, mà nó tỷ lệ thuận với tuổi tác của mình. Nên là tuổi càng lớn thì cái tỷ lệ mà cái nguy cơ gây loãng xương nó càng cao. Thứ hai nữa là phụ nữ mà sau cái tuổi mãn kinh thì do cái nội tiết tố estrogen nó giảm, cho nên là nó xảy ra cái trường hợp mà loãng xương do nội tiết tố đó Ngọc Quyên. Rồi khi mà những cái tuổi tác nè, rồi cái vai trò của nội tiết tố ở nữ nó làm cho cái cấu trúc của xương, cái mật độ xương nó giảm xuống. Cái nhóm mà hủy cốt bào nó chiếm ưu thế hơn, cho nên là nó hình thành ra cái hiện tượng loãng xương ở cái lứa tuổi trên 50 và cái nhóm lứa tuổi phụ nữ mãn kinh. Ngoài ra người ta còn thấy là khi mà mình dùng một số các cái loại thuốc, nó cũng có thể gây ra hiện tượng loãng xương, như là mình sử dụng corticoid chẳng hạn, thì đó cũng là một trong những cái nguyên nhân nó làm cho hiện tượng loãng xương nó sớm xảy ra hơn Ngọc Quyên. Vậy cái nhóm đối tượng nào mà có nguy cơ loãng xương nhiều hơn ạ? Thì như tôi nói hồi nãy đó, là thứ nhất là cái nhóm mà có cái yếu tố nguy cơ thì mình chia ra làm hai nhóm. Một cái nhóm nguyên nhân mà có thể thay đổi được và một cái nhóm nguyên nhân không có thay đổi được. Thứ nhất là cái nhóm nguyên nhân không thể thay đổi được, như là tuổi tác chẳng hạn. Ai cũng phải già đi, chẳng có ai mà trẻ mãi được. Mình không có mong muốn thì cái tuổi già nó vẫn cứ tới, mình không thể thay đổi được. Thứ hai nữa là cái giới tính. Thì cái giới tính như là nữ giới chẳng hạn thì nó có nguy cơ bị hơn. Thứ nhất là do vấn đề kinh nguyệt này. Thứ hai nữa là trong cái giai đoạn mà người phụ nữ mang thai nuôi con bú thì cái nhu cầu về vitamin D nó rất là cao. Cho nên là hay xảy ra cái hiện tượng là thiếu vitamin D, thiếu canxi ở cái nhóm phụ nữ này. Cho nên là nó cũng dễ gây ra loãng xương hơn là những cái nhóm đối tượng bình thường. Rồi cái tiền sử gia đình và cái quá trình mãn kinh.
thì đó là cái nhóm yếu tố mình không thể thay đổi được. Còn cái nhóm thứ hai là cái nhóm nguyên nhân mà có thể thay đổi được, như là uống rượu bia nhiều, rồi đặc biệt là những người gầy ấy, Ngọc Quyên. Thường là cái BMI là cái chỉ số thân khối mình đó, nó dưới 19 thì cái nhóm này cũng có nguy cơ bị loãng xương nhiều hơn. Rồi những cái người mà dinh dưỡng kém, ít vận động, những người mà không có hoạt động thể lực, thì đó cũng là cái nhóm nguy cơ mà mình có thể thay đổi được. Có thể thay đổi được tức là sao? Giả sử như mình uống bia rượu thì mình không uống nữa, thì mình loại trừ được cái nguyên nhân đó rồi. Rồi cái chỉ số thân khối mình thấp, tức là mình ốm, mình gầy còm quá, thì mình có thể ăn uống bồi dưỡng cho cái tỷ số thân khối nó lớn lên, thì đó là mình cũng có thể thay đổi được. Rồi nếu mà mình ít có hoạt động thể lực thì mình cũng có thể là mình cải thiện được bằng cách là mình tham gia sinh hoạt lao động, rồi thể dục thể thao. Đó là những cái nhóm nguyên nhân mình có thể thay đổi được, Ngọc Quyên. Dạ. Có mấy loại loãng xương ạ? Thường thì người ta chia ra làm hai cái người ta gọi là phân loại đó. Thì nó có hai cái loại loãng xương, tức là một cái nguyên nhân nguyên phát, và cái nhóm thứ hai là thứ phát. Thì nguyên phát ở đây là nó chiếm tới 80% là nguyên phát. Thì làm sao? Tức là tuổi tác. Còn mình cũng có thể nói là nguyên phát là không có tìm ra được nguyên nhân, thì người ta chỉ thấy là ở cái nhóm mà lớn tuổi thôi. Cái thứ hai nữa là vấn đề mãn kinh ở phụ nữ, thì đó là cái nhóm mà nguyên phát, thì nó chiếm ưu thế hơn, nó chiếm khoảng 80%. Còn lại thì khoảng 20% là do các cái bệnh lý, như là các cái bệnh nội tiết, đái tháo đường, rồi bệnh cốt sinh do dùng thuốc, Ngọc Quyên. Rồi các cái bệnh lý về khớp, như là viêm khớp dạng thấp, viêm cột sống dính khớp, viêm đa khớp dạng thấp, rồi những cái trường hợp mà người ta uống corticoid kéo dài đó, rồi bệnh nhân suy kiệt, thiếu máu, thì đó là cái nhóm nguyên nhân thứ phát, tức là nó xảy ra sau những cái bệnh lý như vậy. Thì đó là những hai cái nhóm nguyên nhân thường xảy ra. Khi mà bị loãng xương thì có những cái triệu chứng gì ạ? Thường thì cái giai đoạn đầu của Ngọc Quyên thì nó không có triệu chứng gì hết, nó rất là thầm lặng. Mình chỉ đến khi mà người bệnh xảy ra cái biến chứng gãy xương, thì lúc đó mình đi khám thì mình mới phát hiện ra là bị loãng xương thôi. Thì rồi tới cái giai đoạn muộn á, thì thường là cái gãy xương nó xảy ra sau một cái chấn thương. Nếu mà bình thường thì không gãy được, tức là một cái chấn thương rất nhẹ, giả sử như té ngã rất là nhẹ thôi cũng có thể gãy cổ xương đùi. Rồi mình chống tay xuống, mình tì nhẹ thôi cũng có thể gãy cái cổ, gãy đầu dưới xương cẳng tay, hoặc là xẹp lún đốt sống, rồi gãy cái đốt sống. Mặc dù là những cái chấn thương nó không đáng để xảy ra những cái trường hợp gãy như vậy, thì nó gọi là gãy xương mà nó xảy ra tự nhiên vậy đó. Thì đó là hai cái triệu chứng chính của cái tình trạng loãng xương đó, Ngọc Quyên. Thì khi mà nó xảy ra những cái tai nạn như vậy, gãy xương như vậy, thì mình đi khám thì mới phát hiện ra là bị loãng xương, thưa Ngọc Quyên. Khi mình bị loãng xương thì mình có cần phải làm những cái xét nghiệm gì để mà biết không ạ? Có chứ, Ngọc Quyên. Thông thường thì mình phải xét nghiệm. Thứ nhất là mình xét nghiệm thường quy, để mà qua đó mình tầm soát những cái bệnh lý đi kèm theo hay không. Đó. Tại vì như phần đầu mình nói đó, Ngọc Quyên, tức là nó có nhiều các cái loại bệnh lý mà nó gây loãng xương, thì mình phải tầm soát. Giả sử như là bị cường giáp chẳng hạn đó, rồi bị tiểu đường, hay là bị các cái bệnh lý tự miễn, nó cũng có thể làm cho bị loãng xương, Ngọc Quyên. Thì đó là mình phải làm những cái xét nghiệm thường quy, rồi tức là mình xét nghiệm để mình tìm cái nguyên nhân đó. Cái thứ hai nữa là chụp X quang. Thì khi mà mình chụp X quang thì như vậy thì mình thấy cái mật độ xương nó giảm, rồi cái thân xương nó mỏng, Ngọc Quyên, và nó tăng cái thấu quang trên cái phim X quang đó. Rồi có thể là trên cột sống, thì mình có thể, nhất là đặc biệt là cột sống thắt lưng, nó có những nó bị cái hiện tượng mà xẹp đốt sống, Ngọc Quyên. Thì qua phim X quang mình cũng có thể đánh giá được cái mức độ tổn thương do loãng xương. Nhưng mà thường là khi mà mình đã nhìn thấy trên phim X quang rồi đó, thì đó đã là cái giai đoạn muộn rồi, Ngọc Quyên. Thì cái tiêu chuẩn vàng để mà cho chúng tôi chẩn đoán là loãng xương đó, thì theo Tổ chức Y tế Thế giới thì người ta dùng cái kỹ thuật gọi là cái kỹ thuật hấp thụ tia X năng lượng kép đó, Ngọc Quyên. Nó đo cái mật độ xương ở những cái vị trí trung tâm, như là cổ xương đùi,
rồi ừm, thân đốt sống. Dạ. Đó, nó đo những cái vị trí đó. Thì đây là một cái kỹ thuật hiện đại và chỉ có cái phương pháp này mới là cái tiêu chuẩn vàng để cho chúng ta chẩn đoán là bệnh loãng xương. Còn những cái phương pháp khác như là chúng ta đo bằng cách là đặt cái gót chân lên cái máy đó thì những cái Dạ. đó nó không có chính xác, Ngọc Quyên. Dạ đúng rồi. À, Ngoài đường rất là nhiều. đúng rồi, cho nên là hiện nay cái tiêu chuẩn vàng của Tổ chức Y tế Thế giới đó, thì người ta dùng cái kỹ thuật hấp thụ tia X năng lượng kép để mà người ta chẩn đoán chính xác, Ngọc Quyên. Dạ. Bác Hải ơi, mình điều trị bệnh loãng xương có khó không ạ? Mình điều trị loãng xương á, thì thật ra thì nó không có khó, nhưng mà cái quan trọng là mình phải tầm soát trước khi cái tai nạn nó xảy ra. Tức là trước khi nó xảy ra cái hiện tượng gãy xương. Thì theo cái hiệp hội loãng xương của Hoa Kỳ đó, thì người ta dựa vào lâm sàng rồi dựa vào các cái yếu tố nguy cơ, Ngọc Quyên, để người ta đưa ra cái phác đồ điều trị. Và thường thì người ta dựa vào các cái tiêu chuẩn như là cái nhóm nguy cơ, rồi phụ nữ sau tuổi mãn kinh và nam giới thì trên 50 tuổi. Thì đây là cái nhóm mà để cho chúng ta tầm soát. Rồi hoặc là cái nhóm người mà có gãy cổ xương đùi mà nghi do loãng xương đó, thì người ta cũng đặt vấn đề để người ta điều trị. Ngoài ra thì người ta còn có cái kỹ thuật gọi là cái chỉ số T-score đó, Ngọc Quyên. Thì cái chỉ số này mà nếu mà nó bằng hoặc dưới âm 2,5 thì người ta đã xem xét điều trị rồi. Dạ. Thì hoặc là cái T-score này nó từ âm 1 cho đến âm 2,5 và cộng thêm với một cái yếu tố nguy cơ nữa thì người ta cũng xem xét điều trị. Thì tuy nhiên là những cái tiêu chuẩn này thì thường là các bác sĩ ở trong bệnh viện người ta sẽ dựa vào các cái tiêu chuẩn này để người ta điều trị. Cụ thể đó, Ngọc Quyên, thì người ta điều trị theo cái nhóm mục tiêu, tức là điều trị theo nguyên nhân. Cái nguyên nhân gây ra loãng xương là cái gì thì người ta điều trị theo cái nguyên nhân đó, như là tăng huyết áp hay là đái tháo đường, viêm cột sống dính khớp, vân vân, thì người ta phải tầm soát ra được cái nguyên nhân đó là cái mục tiêu điều trị của người ta. Và người ta cái mục tiêu chính của người ta nữa là giảm cái tổn thương ở những cái cơ quan đích, giảm cái tỷ lệ tử vong xuống. Lấy ví dụ như là khi mà một người bệnh mà bị gãy xương đùi đó thì cái nguy cơ tử vong sau 1 năm nó chiếm tới 20% là những cái nguyên nhân mà nó gây tử vong đó, thì thường là nếu mà bệnh nhân mà nằm tại chỗ, gãy cổ xương đùi nằm tại chỗ đó, thì có thể gây viêm phổi này, rồi loét điểm tì này. Đó, cái tỷ lệ tử vong nó tới 20% do những cái biến cố sau khi mà người bệnh phải nằm liệt giường lâu ngày. Và cái thời gian điều trị thì nó phải kéo dài từ 3 đến 5 năm, có khi là 10 năm, tùy theo từng trường hợp, Ngọc Quyên. Những cái nhóm thuốc nào thì điều trị cái bệnh loãng xương được hiệu quả cao nhất ạ? Hiện nay đó thì người ta có mấy cái nhóm sau. Thứ nhất là cái nhóm tăng đồng hóa, tức là nó tăng tạo xương đó, Ngọc Quyên. Cái thứ hai nữa là cái nhóm ức chế hủy xương. Nó khi mà nó ngăn cản được cái quá trình hủy xương và nó làm tăng cái quá trình tạo xương lên thì nó sẽ khống chế được cái hiện tượng loãng xương. Điển hình là cái nhóm biphosphonate. Đó, đây là một cái loại thuốc đầu tay cho các bác sĩ lâm sàng người ta điều trị. Rồi calcitonin, rồi hai cái nhóm mà nguyên liệu để mà hình thành xương đó là canxi và vitamin D3. Thì đó là những cái nhóm thuốc chính hiện nay chúng tôi điều trị ở trong bệnh viện. Cái vai trò của vitamin D và canxi nó rất là quan trọng, Ngọc Quyên, bởi vì nó là cái nguyên liệu chính để cho chúng ta điều trị. Dù mà mình điều trị bằng cái thuốc nào chăng nữa thì cũng phải có cái nhóm điều trị, tức là cái nhóm thuốc nguyên liệu đó là gồm có canxi và vitamin D3. Thì đây là cái khi mà mình bổ sung canxi, vitamin D3 đó thì cái mật độ xương nó sẽ tăng từ 2 cho tới 10% sau một cái liệu trình điều trị. Cái liều lượng người ta khuyên dùng đó là từ 1.000 cho tới 1.500 mg canxi. Còn cái liều lượng vitamin D3 thì từ 600 đến 800 đơn vị một ngày, Ngọc Quyên. Thời gian điều trị bệnh loãng xương có lâu không ạ? Thông thường thì từ 3 tới 5 năm. Có những trường hợp chúng tôi phải điều trị kéo dài trên 10 năm. Thì tùy theo cái đáp ứng của từng một trường hợp một. Và đặc biệt là khi mà cái chỉ số T-score đó nó trên âm 2,5 thì mình có thể tạm ngưng cái thuốc truyền tĩnh mạch đó, là cái biphosphonate đó, Ngọc Quyên. Đó là cái thuốc đầu tay. Dựa vào cái thang điểm T-score thì chúng tôi sẽ đưa ra những cái liệu trình điều trị.
Cái phương pháp nào để mà đề phòng cái bệnh loãng xương không ạ? Có chứ Ngọc Quyên, như tôi đã trình bày đó, là cơ thể mình á, cái xương nó rất cần cái nguyên liệu. Giống như một cái nhà mình muốn xây dựng thì mình phải có các cái nguyên vật liệu như là cát, đá, xi măng, sắt thép. Thì đối với cái xương của chúng ta cũng vậy, cái nguyên liệu chính là canxi và vitamin D. Thì trong cái khẩu phần ăn của mình á, là nó không có đủ đáp ứng đủ cái nhu cầu vitamin D và canxi. Đặc biệt là do cái thói quen của người Việt Nam mình thì cái thói quen dùng sữa hàng ngày nó chưa có được phổ biến. Cho nên là cái hàm lượng canxi thường là nó thiếu. Cho nên là chúng ta phải tăng cường ăn những cái thức ăn mà nó có nhiều các cái vitamin D rồi canxi. Rồi nếu mà không có đủ nữa thì chúng ta bổ sung thêm bằng cái dạng thuốc hoặc là những cái thực phẩm bổ sung. Thì như bây giờ nó có các cái loại thực phẩm chức năng bổ sung cái hàm lượng vitamin D và canxi rất là cao, Ngọc Quyên. Thì chúng ta phải bổ sung liên tục kéo dài, bởi vì trong suốt cả cái quá trình đời người mình là cái nhu cầu về vitamin D và canxi nó rất là cao, mà trong cái khẩu phần ăn của mình thì nó lại không có đáp ứng được. Đặc biệt là một số người mà bị các cái bệnh lý về đường tiêu hóa thì cái mức độ hấp thụ canxi nó cũng giảm. Cho nên mình phải bổ sung ở bên ngoài. Ngoài ra thì mình phải lao động tay chân để cho xương khớp nó được chắc chắn. Rồi trong cái sinh hoạt hàng ngày thì mình đề phòng té ngã, bởi vì khi mà té ngã thì nó cũng dễ gây ra cái tai biến là gãy xương, Ngọc Quyên. Rồi khi mà mình tầm soát, mình thấy có các cái dấu hiệu của việc loãng xương thì mình phải điều trị sớm, tích cực. Thì đó là những cái khái quát nhất về cái bệnh loãng xương thôi. Nếu mà có thời gian thì mình sẽ trình bày một cách rất là chi tiết cho khán giả nghe về cái bệnh loãng xương này, Ngọc Quyên. Cảm ơn bác Hải nhiều. Rồi vậy nha, bye bye Ngọc Quyên nha.